Everyone, xin chào các bạn và chào mừng các bạn quay trở lại với kênh học tiếng Anh cùng Thảo Ki. Video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng học tiếng Anh qua ca khúc Phê Đẹp nhé. Alright, bài hát này thì mình sẽ hát ở giọng đô thứ. Đừng quên like và comment chia sẻ với Ki những cảm nhận về bài học và subscribe kênh nếu như đây là lần đầu tiên các bạn ghé thăm ha. Alright, tiêu đề bài hát Phê Đẹp thì mình có thể dịch là mờ nhòa, right, tan biến, nhiều kiểu. Ok, Ki sẽ hát trước các bạn nghe sang đầu tiên nhé. You were the shadow to my life. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid I will miss out of sight. Wanna see us alive. Okay, easy go. You were the shadow to my light. Anh là cái bóng chiếu xuống cái ánh sáng của đời em. Did you feel us? Anh có cảm thấy chúng ta không? Another start, một khởi đầu mới, một khởi đầu khác. You fade away, rồi anh lại tan biến dần đi, anh lại mờ nhòa dần đi. Afraid our aim is out of sight. Lo sợ rằng cái mục tiêu của chúng ta nó sẽ xa vời. Cái từ out of sight ở đây có nghĩa là kiểu như mối khoảng cách rất là xa khỏi cái tầm nhìn của mình, đúng không ạ? Vậy thì mình có thể dịch là lo sợ rằng cái mục tiêu của chúng ta nó quá xa vời. Wanna see us alive. Em muốn nhìn thấy chúng ta kiểu như tình cảm mình mặn nồng, hoặc là cái alive ở đây có nghĩa là sống sót ấy, hoặc là sống động. Right? Ở đây mình có thể dịch là wanna see us alive, có thể dịch là muốn nhìn thấy chúng ta hạnh phúc, kiểu như thực sự sống, thực sự hạnh phúc. Right? You were the shadow to my light. Did you, mình nói này, did you feel us? Another start, lúc đầu nó khi nhầm là another start nhé. Another start, you fade away, mình nói nhá. Afraid our aim, chỗ này nó cũng được, is out of sight. Afraid our aim is out of sight. Right, wanna see us alive. Chỗ này mình không nói nữa tại vì mình ngắt cái see us ra, sau đó mình hát cái chữ alive. Alright, mình thử nha các bạn, bài này rất là dễ hát thôi. 2, 3. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Đừng quên chia sẻ với Ki là có hát được không, hoặc là các bạn thả tim cho Ki để Ki viết, đúng không? Nào, mình hát lại nhé. 2, 3. You were the shadow to my life. Did you feel us? Another start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Trang đầu tiên nhé, chuyển sang trang tiếp theo này. Thì hát cho các bạn nghe nhỉ. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Đơn giản thôi. Cái where are you now thì được lặp đi lặp lại tới mấy lần liền, rất là nhiều lần trong bài hát luôn. Alright, anh đang ở nơi đâu? Tương tự nhá. Was it all in my fantasy? Tất cả những điều này có phải chỉ là trong cái sự mộng tưởng của em, trong cái giấc mơ của em hay không? Where are you now? Anh đang ở nơi đâu? Were you only imaginary? Chúng ta có một cái từ ở đây có thể hơi mới một chút xíu. Imaginary có nghĩa là gì ạ? Thuộc về tưởng tượng. Vậy ở đây câu hỏi là gì? Liệu anh có phải cũng chỉ là trong tưởng tượng của em mà thôi? Alright. So, mình có where. Mình nói một chút xíu nhé. Where are you? Where are you? Where are you? Was it all? Mình nói này. Was it all in my fantasy? Was it all in my fantasy? Alright. Where are you now? Were you
only imaginary. Imaginary, 叫做还有吧, imaginary. Alright? Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? 酸酸 một chút xíu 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 thôi. Đây thì chúng ta hát tập nguyên hai câu cuối cùng nhé. Đoạn trên nó rất là dễ nha các bạn. Where are you now? Were you only were you only imaginary? Where are you now? Were you only imaginary? Đó, mình vào nhịp nặng vào cái từ me nhé. Vào cái âm tiết số 2 của từ imaginary, right? Were you only imaginary? Vậy là xong. Đó, thì mình hát lại thử cả đoạn này một lần nữa nhanh hơn một chút nha các bạn. 2, và Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Perfect. Đó, chúng ta chuyển qua phần tiếp theo này. Tiếp hợp. Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running inside of me, I'm faded. Ok, cái bài này là nhạc điện tử cho nên là nó khá là rời rạc ấy các bạn. Mình hát kiểu nó như này nó khá là acoustic nên nghe nó rất là rời rạc. Còn nếu mà chúng ta hát cùng với cái bản của Alan thì nó sẽ hay hơn rất là nhiều. Alright, thì dịch nhá. Where are you now? Anh đang ở nơi đâu? Atlantis. Ở đây thì mình có thể dịch là cái nhân vật ở trong cái bộ phim quên mất tên nhỉ? Cái nhân vật Atlantis ấy, right? Hoặc là mình có thể dịch là Đại Tây Dương cũng được, right? Under the sea, ở phía sâu dưới đại dương. Where are you now? Anh đang ở nơi đâu? Another dream, một giấc mơ nữa. The monsters running wild inside of me. Cái con quỷ dữ nó đang gì ạ? Nó đang kiểu như đang quậy phá ở trong tâm trí em, hoặc là đang vùng vẫy một cách đầy hoang dại ở bên trong tâm trí em. I'm faded, em mờ dần, mờ nhạt dần. So lost, kiểu như là bị đánh mất chính mình ấy. Lost ở lạc đường hoặc là đánh mất chính mình. I'm faded, em mờ dần đi. Alright, nào chúng ta vẫn có gì ạ? Where are you now? Atlantis. Alright, em cuối nhé. Under the sea. Where are you now? Another dream. The monster. Để ý chỗ này nha. Và chỗ này nữa, phần này mình đọc là monsters, right? Monsters running wild inside of me. Alright. The monsters running wild inside of me. Cái từ wild này các bạn để ý nó có cái âm ờ nữa. Nên mình cũng phải cong lưỡi một chút xíu. The monsters running wild inside of me. I'm faded. Và vậy thôi, vậy là xong. Faded. Ok. Nào mình hát nhé. 2, 3. Where are you now? Atlantis. Under the sea. Under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm faded. Phần này nó chỉ lặp đi lặp lại thôi, nó rất là dễ. Nhà chúng ta hát một lần nữa hết phần vừa rồi nha các bạn. Đó, vì cái trang sau đã là phần lời 2 rồi đấy. Bây giờ chúng ta sẽ hát một lần hết phần lời 1. Well, nếu các bạn đang coi đến đây thì comment giúp Ki chữ ukulele được không? Cái tên của cái nhạc cụ này, ukulele, để Ki biết là các bạn đang xem đến đây nhá. Rồi, nào bây giờ chúng ta cùng hát phần lời 1 nha các bạn. 2, 3. You were the shadows to my life. Did you feel us?
the start, you fade away. Afraid I'll miss out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you all imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm cuối cùng thì nó rất là dễ thôi nên là Kỳ cũng không hướng dẫn kỹ các bạn à. À bây giờ chúng ta chuyển qua phần lời hai này. Thì hát cho các bạn nghe bài này siêu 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 là dễ luôn á. The shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive into eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Okay, nào bây giờ kia xem nhá. These shallow waters, cái chỗ này thực ra nó là cái phần phẩy s, sorry các bạn, nó bị sai chính tả một chút xíu. Nó là cái chia diện thì hiện tại hoàn thành á, right? These shallow waters never met what I needed. Những cái con nước mà những cái vùng nước đông như thế này nó chưa bao giờ có thể gọi là gì nhỉ? Đáp ứng được những cái gì mà em cần. Đó, cái từ met ở đây thì nó mình có thể không dịch là gặp mà mình dịch là đáp ứng, right? Hoặc là phù hợp với, hoặc là cập được với những cái gì mà em cần, right? I'm letting go a deeper dive. Em buông bỏ, hoặc là em thả lỏng, em buông xuôi để mà lặn sâu một cái lặn thật là a deeper, mà một cái lặn sâu hơn xuống dưới. Eternal silence of the sea. Ở đây mình có cái từ eternal, một từ rất là hay, nó có nghĩa là mãi mãi hoặc là vĩnh cửu. Đây chúng ta có thể dịch là vĩnh cửu nhá, sự im lặng vĩnh cửu của đại dương, của biển cả. I'm breathing alive. Em đang hít thở một cái sự sống một cách cái đoạn này thực ra là khi cho rằng cái nhạc của Alan Walker thì kiểu rất là hay về mặt tiết tấu thôi, còn lời ca thì nhiều khi cũng không thực sự có thể cắt được hết nghĩa ấy. Nhiều khi có những bài hát nó khá là nonsense mà các bạn. Alright, so mình có gì ta? The shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing. Các bạn để ý chỗ này, mình lè lưỡi ra nhá. Mình đọc là breathing. I'm breathing alive. Và để ý cái âm cuối này, alive. Alright. Vậy là sao với mình hát này? Bài này dễ quá. 2, 3. The shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Okay, one more time, một lần nữa này. Nhanh hơn một chút nhé. 2, 3. The shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive. Eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Đó, vậy là xong. Nào chúng ta chuyển qua trang cuối cùng này. Thì hát các bạn nghe nhé. Where are you now? Where are you now?
Rất là dễ đúng không? Hai cái câu đầu tiên thì nhàng giống hệt nhau rồi. Cái dịch nhá. Anh ở nơi đâu? Anh đang ở đâu? Under the bright but faded light. Phía dưới cái ánh sáng nhưng mà của những cái ngọn đèn đang mờ dần đi. You've set my heart on fire. Anh kiểu như anh làm cho tim em muốn bùng cháy lên ha. And where are you now? Anh đang ở nơi đâu? Okay, mình có gì ta? Where are you now? Under the bright but faded lights. Để số nhiều này. You've set my heart on fire. Âm cuối nhá, fire. Và cái chuyện này các bạn cũng là gì ạ? You've set my heart on fire. Where are you now? Okay, mình hát nhá. Hai câu đều nhạc giống hệt, mình hát này. Ôi, chân vợ. Hai và where are you now? Where are you now? Under the bright but faded lights, you've set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Có hai cái phần giữa này nó hơi nhanh một chút xíu thôi. Nên mình hát ở chay không có đàn nữa nhá. Under the bright but faded light, you set my heart on fire. Ok, bài này như là khi chơi bằng cái tông gốc của cái bản gốc của Alan ấy, nên nó hơi cao một xíu. Mình hát lại này, hai và under the bright but faded light, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Ok. Done. Bây giờ chúng ta sẽ hát một lần cả cái phần lời hai này nha các bạn, nhanh hơn một chút nha. Hai và these shallow waters never met what I needed. I'm letting go a deeper dive, eternal silence of the sea. I'm breathing alive. Where are you now? Where are you now? Under the bright but faded light, you set my heart on fire. Where are you now? Where are you now? Đó, vậy là xong. Sau đó thì lại vào đoạn điệp khúc thôi. That's all. Ok, hy vọng rằng là các bạn đã có thể hát thành công ca khúc này. Và quan trọng nhất là nhớ được một vài từ vựng rất hay. Ví dụ như là faded này, hay là cấu trúc fade away, hay là từ imaginary. Ok, hy vọng rằng các bạn đã có một buổi học thú vị cùng với Ki. Đừng quên subscribe và bấm biểu tượng hình chuông để luôn nhận được thông báo khi Ki có video mới nhé. That's all for today and see you guys soon. Bye.